Mỗi khi nhìn thấy ai đó đi ngang qua, chú chó này liền vẫy đuôi mừng rỡ, thế nhưng không một ai có ý định dừng lại để chơi với nó. Có lẽ những lời đồn về loài chó Pitbull đã khiến mọi người sợ hãi và không mấy thiện cảm với chú chó đáng yêu này. Tuy nhiên để giúp chú chó, người chủ của nó đã viết ra một tấm biển và trên đó có ghi rằng: hãy chơi với cháu đi, cháu thân thiện lắm. Lần này khi đi ngang qua, mọi người bắt đầu chú ý đến chú chó nhiều hơn. Không những thế, họ còn dừng lại để chơi đùa với nó. Tấm biển đã vô tình trở thành cầu nối giữa thế giới của chú chó và những người đi ngang qua. Giờ đây mỗi ngày với chú chó đều là một cơ hội để chia sẻ tình yêu và niềm hân hoan cùng tất cả mọi người.